Hello anh em, chào mừng em quay trở lại kênh hỗ trợ đồ án. Khi code thì bao giờ anh em cảm thấy mình đang lặp đi lặp lại những thao tác nhàm chán, ví dụ như liên tục bấm F5 để xem thay đổi hoặc tự tay căn chỉnh những dòng code cho ngay thẳng, hay phải gõ những đoạn code dài mà đáng nhẽ máy tính có thể giúp mình. Nếu có thì video này chính là dành cho anh em. Hôm nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu 3 extension thần thánh có trong VS Code sẽ làm thay đổi hoàn toàn quy trình làm việc, giúp anh em code sạch hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn. Ba trợ thủ đắc lực hôm nay chính là Lightsaber, Brad Pitt và Timeline. Giờ anh em mình cùng vào việc luôn. Vào extension thần thánh đầu tiên thì đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với Lightsaber. Đây, bạn nó vào extension install để cài đặt. Sau khi cài đặt xong thì quay trở lại. Dưới này sẽ có một cái nút là Go Live, hoặc là bấm chuột phải vào cái trang trang code sẽ có một từ Open with Lightsaber. Đây là code mình sẵn rồi nhé. Đây mình sẽ thử cho các bạn xem. Bấm vào Lightsaber, Go Live, đây, chạy. Đây mình chạy những code này thì code nào sẽ hiện ra code đấy thôi đúng không? Thế bây giờ ví dụ mình sẽ thay đổi đây. Chào mừng đến với server thành cho đây. Khi bạn gõ xong thì nó sẽ không có thay đổi gì đúng không? Trừ khi bạn ấn a còng lại đây thì sẽ thay đổi. Nhưng mà thay vì việc bạn ấn a còng thì bạn chỉ cần ấn Ctrl S. Đây, hỗ trợ đoán là được của shop. Đúng chưa? Đây, ví dụ luôn giúp đỡ các sinh viên học sinh tốt đẹp nhất. Ctrl S. Đây, ok chưa? Còn đây, CSS background rồi màu xanh. Đây, chưa đổi, bấm Ctrl S. Đổi luôn. Màu đỏ. Đổi luôn. Màu chữ đen. Đổi luôn. Ok chưa? Tất cả thao tác chỉ cần một Ctrl S là sẽ tự tải lại đồ án luôn, tải lại trang luôn. Đây chính là tiện lợi của Lightsaber. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với extension thứ hai, chia. Đây, các bạn cài đặt PT mình nhé. Rồi lại các bạn nhé, install này. Lại nút vào. Đây, đây là thành công đúng không? Bây giờ các bạn tạo cho mình một folder. Trong folder mình tạo một cái setting. Editor format concept to create code pasting concept break code. Đây thay lúc mình cài đặt bình thường. Ví dụ như các bạn là các bạn vừa cài đặt xong đúng không? Các bạn chỉ cần Ctrl S lại để format lại hết cho các bạn, được chưa? Được chưa? Đây, đây, đúng chưa? Tự tạo cho các bạn luôn. Thế còn đây ví dụ các không có giống dùng đi dùng chắc phải đúng không? Còn đây sẽ là một cái nâng cao hơn thì nó sẽ đây chúng ta có một format mình tạo nhé, format mặc định cho ấy thì cái kia đây, ví dụ đây cách thủ dòng 2 này, chữ viết
quá 80 tự động xuống dòng này. Xuống dòng, tất cả cái này là quá 30 là xuống dòng nhé. 30 thì đây là một cái extension mình thấy bá đạo vào, quá là giúp cho anh em mình có thể code sạch sẽ gọn gàng các thứ tùy theo mình chỉnh format như nào thôi. Thì Ctrl F một phát tất cả format theo format thiết định y này. Đấy là extension thứ hai nhé. Vậy tiếp tục chúng ta sẽ đến với extension thần thánh thứ ba nhé. Chúng ta đến với con AI đi. Tab 9 AI chat auto complete. Đấy, install. Thì con AI này sẽ giúp anh em hiện ra code với ý như VS Code đấy. Nhưng mà con VS Code thì không tính vào con này được. Tại vì con này là lấy dữ liệu từ các số code, các mã nguồn mở, với thói quen code của anh em. Thì đây, bây giờ mình sẽ xóa này đi. Coi như mình nốt vào đây nhé. Nốt vào một trang tính tập. Ok chưa? Nhấn enter này. Nó gợi ý nha. Tab này. Enter này. Tab này. Enter này. Đây nó ra tính tổng luôn cho mình. Nó ra cả khối lệnh như này luôn này. Đây. Con body nhé. Go live, sử dụng luôn extension của Google Go live. Ok, tính tổng này. Số 12, 12 tính tổng 24 này. Đây. Con VS Code này, con VS Code thì nó không bao giờ làm được như này, cái này chỉ có extension thôi. Thì con extension này không chỉ gợi ý cho anh em này, các hàm này, không chỉ gợi ý cho các hàm nhé, nó còn gợi ý cho khối lệnh code này. Khối lệnh code trong vài hình võ này, thì tab với enter. Đấy, nó được nhiều dòng code nha, đưa ra gợi ý ngày càng chính xác. Dùng cái tab này thì tốc độ code của anh em được cải thiện đáng kể. Code ra đơn giản, chạy ra cũng đơn giản. Quá ngon. Vậy là hôm nay mình đã giới thiệu cho các bạn 3 extension thần thánh và mình muốn chia sẻ. Bây giờ mình chốt lại cho các bạn một lần nữa nhé. Đầu tiên là line code. Rồi, thay đổi nhé. Số thứ hai này, số thứ nhất. Rồi, số thứ nhất là số thứ hai. Rồi, đây nha. Số S này, số này, 2023. Rồi, được chưa? Còn tiếp theo là best fit nhé. Đây, tab này. Code rất không là được chưa? Ctrl S đúng form nha, đúng form luôn. Còn cái thứ ba là AI tab 9 thì đây đấy, nó phát hiện cho mình đang thiếu một nó tạo cho mình điều kiện vui lòng để cái số này. Đây là nếu mà mình nhập một số thì nó sẽ báo lỗi. Nếu mình nhập một số thì mình bấm tính tổng nó sẽ mất lỗi một cái số này. Đấy, mình chỉ cần nhấn enter nó lại gợi ý cho mình. Đấy là 3 extension thần thánh để giới thiệu hôm nay.